đi ra đằng phía sau vườn ấy, thì em thấy cái tiếng gì cứ vun vút, mà không hiểu là có cái tiếng gì. Thì ra đằng sau hóa ra là mẹ em đang nhảy cái dây chăm ấy anh, cái dây mà để quay giống như thời sinh viên học sinh ấy. Đấy, nhảy này mà em chưa từng thấy một ai nhảy mà đến mức độ là máu như mẹ em. Mấy năm trời và đến bây giờ thì mẹ em cảm giác sức khỏe nó không giảm đi. Tức là sinh viên mới ra trường nhá, hồi đấy là mình vẫn gọi là đói đấy, và cũng không thực sự là có mỡ màng gì đâu, mà lúc đấy cũng chỉ là eo là 66 thôi. 66 là với nhiều người khác hay bản thân em cũng cảm thấy là quá đỗi tự hào rồi. Cái vòng eo ở trên này, ở chỗ chân ngực ấy, vòng eo là 66. Nhưng mà khi mà em dùng xong thì em lại một sự bất ngờ tiếp, đó là eo còn có 64,5. Oh my god, nó còn giảm hơn cả cái lúc mà em eo nhất nữa. Eo nhất. Chào mừng các anh chị đến với chương trình 90 ngày hành động và chia sẻ, và tôi là Cường Coach TR90. Hôm nay chúng ta sẽ nói chuyện với một khách mời. Với tôi thì cô ấy là một chuyên gia có đầy đủ kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm, nhưng không phải trong lĩnh vực mà chúng ta đang nói chuyện với nhau. Cô ấy là chuyên gia chăm sóc da. Xin trân trọng giới thiệu, đó là bạn Hằng Phan. Em chào anh Cường và chào tất cả các khán giả đang theo dõi chương trình ạ. Rất vui là hôm nay bạn Hằng nhận lời đến với chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Và một lần nữa xin cảm ơn Hằng. Chương trình này là chương trình chia sẻ về các cái kinh nghiệm, các cái trải nghiệm, việc là kiểm soát cân nặng, kiểm soát vóc dáng. Nhưng mà hôm nay một người xuất hiện ở đây thì lại là một chuyên gia trong một cái lĩnh vực khác. Và tôi nghĩ rằng với kênh của tôi, với chương trình của chúng tôi thì là nhiều cái mà mình cần quan tâm, và chăm sóc da cũng là một mảng lĩnh vực như vậy. Và tôi cũng rất mong muốn là sẽ có dịp mời bạn Hằng đến với chương trình để bạn tiết lộ, để bạn chia sẻ về những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm, những cái trải nghiệm của bạn về trong cái lĩnh vực chăm sóc da của bạn, có được không ạ? Em sẵn sàng ạ. Lại một lần nữa thì xin cảm ơn bạn Hằng trước, và chúng ta sẽ chào đón cái chương trình mà bạn Hằng đến với cái vai trò là chuyên gia. Còn hôm nay bạn ấy đến với chúng ta với vai trò là khách mời, với vai trò là khách hàng trải nghiệm của chương trình Adlock TR90. Vâng, một lần nữa xin chào quý vị và các bạn. Bạn đã biết đến TR90, bạn đã biết đến chương trình này từ bao giờ? Về chương trình TR90 này thì em đã được biết cách đây 10 năm rồi. Khi ấy thì mẹ em cũng vốn là ở quê mình thì sẽ không gọi là béo mập hay là gì đâu, nhưng mà bản thân khi mà em quan sát cái tình hình sức khỏe của mẹ em ấy, thì em thấy được là mẹ em yếu hơn. Và khi mà mình ngồi ăn ở dưới đất ấy, dưới chiếu ấy, thì thường là sẽ phải tìm một cái gì đấy để có thể đứng lên được như những người khác. Thì khi mình đi kiểm tra ở bệnh viện thì cũng cảm thấy là các chỉ số nó suy giảm rồi, và em muốn là tìm cho mẹ em một cái giải pháp để làm sao để mình trẻ trung, mình khỏe khoắn hơn, để mình tận hưởng cuộc sống nó được lâu hơn. Cái thời điểm đấy thì là nếu mà nhìn về ngoại hình ấy thì là ở quê mình lại thường là thích những người mà nó đậm đà một tí, nên là như thế thì sẽ không gọi là béo hay phì gì cả. Nhưng bản thân khi mà đi kiểm tra về các chỉ số mỡ nội tạng, mỡ dưới da, hay là tình hình về chỉ số về máu á, thì các chỉ số nó không được đẹp nữa, và nó có những cái biểu hiện là xấu đi nhiều hơn rồi. Và cụ thể là lúc mà mẹ em đo chỉ số về mỡ nội tạng ấy, thì rất là cao, ở cái ngưỡng rất là cao. Nhưng mà bản thân mình thì ở quê hay là lúc đấy thì em cũng chưa thực sự là em hiểu hết đâu. Khi mà em được nghe tư vấn cũng như là tìm hiểu rất là kỹ về chương trình này thì lúc ấy mẹ em mới bắt đầu dùng. Khi mà mẹ em được nghe chuyên gia tư vấn cũng như là được biết về một cách chính xác và nói rất rõ là với những cái chỉ số mỡ như thế này, chỉ số sinh hóa máu như thế này, nó có thể dẫn đến đâu, thậm chí là đến cái tình trạng là đột quỵ. Đột quỵ nếu như mà các cụ ở quê bảo là đi ngay thì gọi là đi thanh thản thì không sao, nhưng mà nếu như mà mình đột quỵ mà lại nó không được như ý thì sẽ cảm thấy là hình ảnh hiện lên là nó không được đẹp. Nên là mẹ em muốn là được chuyển đổi cái cơ thể của mẹ em từ bên trong và cả bên ngoài nữa. Khi mà mẹ em dùng xong cái chương trình TR90 đấy thì là có một hôm em đi về thăm mẹ, từ Hà Nội về Thái Nguyên để thăm mẹ, thì là em đi ra đằng phía sau vườn ấy, thì em thấy cái tiếng gì cứ vun vút, mà không hiểu là có cái tiếng gì. Thì ra đằng sau hóa ra là mẹ em đang nhảy cái dây chăm ấy anh,
cái dây mà để À. quay giống như thời sinh viên học sinh ấy. À, Đấy, nhảy này nhảy dây. mà em chưa từng thấy một ai nhảy mà đến mức độ là máu như mẹ em. À. Tức là rất là khỏe khoắn, mà mình không nghĩ là đấy là một con người đã U50, U60 rồi, trên 50 rồi mà có thể là nhảy được cái dây mà nó đến em cảm giác là em cũng không thể nhảy được như thế cơ. Thời điểm đấy, 10 Thời năm điểm trước. đấy, 10 năm trước mình cũng cảm giác là hồi đấy em mới có 25 tuổi thôi. Mà mình cảm giác là mình cũng không thể nhảy được cái tay, cái nhảy dây nó vun vút được như thế. Nhưng mà lại được nhìn thấy là mẹ mình đang nhảy cái dây này, và không thể hiểu nổi là tại sao cái sức khỏe của mẹ em nó thay đổi đến mức độ như vậy. Đấy là về cái về mặt sức khỏe đấy. Về mặt về body, về hình ảnh ấy, thì là mẹ em cũng bắt đầu chuyển size quần áo là từ size XL. Còn cái hình ảnh đấy từ size XL mà xuống còn size S hoặc là M. Đó. Thậm chí là khi mà mẹ em đi Hà Nội chơi thì có thể mặc vừa đồ của em luôn. Thì không cần mang gì. Có nghĩa là đi tiệc. U60 đúng không? 60. Thời điểm đấy bà hơn 50 rồi đúng không? Đúng rồi. U60 có thể mặc vừa đồ của U30. Thì em cảm giác là mẹ em vui vẻ hơn, hoạt bát hơn, nhanh nhẹn hơn, và các cái thói quen về ăn uống, luyện tập cũng thay đổi. Thậm chí là trời mưa lâm thâm ở quê ấy, vẫn có thể đi bộ. Đi bộ cùng với những các bác, các cô mà cùng trong cái đội mà tập luyện buổi tối. Đó, thì trời mưa cũng không bỏ, cảm giác như nó là một cái thói quen mình không thể bỏ được ấy. Đó. Và đấy là tập luyện. Còn về ăn uống thì người mà hưởng lợi gọi là ké ở đây thì em nghĩ đấy là bố của em. Bởi vì là trước đây bố em vốn là một người ăn rất nhạt, ăn đồ ăn rất nhạt và ít ăn đồ chiên xào dầu mỡ. Nhưng mẹ của em thì lại ngược lại. Mẹ của em thì là thích ăn nhiều đồ tinh bột, rất thích ăn củ khoai, củ từ, chung là tinh bột, ngô, nhiều bột, mẹ em nhiều tinh bột mẹ em thích là một này. Cái thứ hai là đồ chiên xào thì cho rất nhiều mỡ. Cái thứ ba là nấu ăn thì là hơi đậm đà, nên là bố em cũng không phát biểu gì, nhưng mà bố em thì ăn nhạt hơn. Đó, và mẹ em thì hay ăn ngọt nữa. Đó, rất thích đồ ăn ngọt. Thì sau khi mà dùng xong TR90 thì tự động mẹ em lại cảm giác như là quay ngược lại, thay đổi 180 độ, là lại ăn đồ ăn không mặn nữa này, ít ăn ngọt này, ít ăn tinh bột này, rồi là tập trung vào ăn những cái nhóm, những cái đồ mà hấp và luộc nhiều hơn. Khi mà mẹ em đã sở hữu được cái vóc dáng mà gọi vui là vạn người mê ấy, thế là U60 mà rất nhiều những người mà đi tập thể dục cùng hỏi là tại sao đợt này khỏe thế này, tại sao đợt này là body các thứ đấy, vóc dáng lại đẹp thế đấy, mặc lại đẹp hơn trước. Đó, thì là bản thân mẹ em cũng cảm thấy tự tin. Bản thân mẹ em cũng cảm thấy là rất là tự hào về cái body, những cái sắc vóc của mình như thế. Thì là từ bản thân mẹ em ấy thì nói là cái này uống là khỏe, và mẹ em chia sẻ với nhiều người khác là cái này tốt, cái này khỏe, và nó làm cho mẹ em là cảm giác như là làm việc hay là hoạt động không mệt mỏi. Có một cái điểm mà rất là hay, đấy là mẹ em sau khi dùng xong cái bộ đấy thì là cậu em trai của em ấy khoảng một thời gian sau là mở một cái nhà hàng về ăn uống. Mà lúc đấy thì là chưa có người phục vụ đâu, chưa có nhân viên, mà mẹ em thì hoàn toàn là phải hỗ trợ em ý. Thì có mỗi hai mẹ con làm thôi. Cái thời điểm đấy thì rất là nhiều những công việc không tên ấy, rất nhiều thứ, từ là vệ sinh rồi là rửa dọn dẹp bát đũa rồi bưng bê, mà mẹ em chưa từng thấy mệt. Đó. Và bố em là người mà chứng kiến rất là rõ cái việc đấy. Cho nên chính là cái đấy là cái phần lớn mà quyết định cái lý do là bố em phải dùng cái bộ đấy, mà quyết định dùng cái bộ đấy, bởi vì là chứng kiến sức khỏe của mẹ em thay đổi. Và bố em thường nói đùa là mẹ mày khỏe như con voi. Khỏe như con voi ấy. Vì sao? Vì mẹ mày dùng cái bộ đấy. Tức là bố em không phải là người kinh doanh, cũng không phải là người mà nghiên cứu gì cả, nhưng mà vì chứng kiến cái sức khỏe của mẹ em đã thay đổi như thế mấy năm trời, và đến bây giờ thì mẹ em cảm giác sức khỏe nó không giảm đi. Và bố của em thì là cũng vừa mới đây thôi cũng đã hoàn thành xong cái chương trình TR90. Thế tuyệt vời. Mẹ em trông những cái tình hình của những cái cô, những cái bác ở xung quanh ấy, trong xóm ấy, thì là rất chạnh lòng. Bởi vì sao? Bởi vì là thậm chí bây giờ có những người là con phải gội đầu cho. U60 thôi, con phải gội đầu cho và đi phải dùng nạng, và đi rất chậm chạp, không được linh hoạt đi phăm như mẹ em đâu. Bây giờ em mà thi đi với em thì chưa chắc là em đã thắng được đâu. Đó, thì là mẹ em không muốn nhìn thấy cái hình ảnh là bây giờ con cái mình phải gội đầu cho mình,
không thích hình ảnh của mình là nằm ở trên cái giường đấy và con gái ở đầu giường gội đầu cho mình, không thích như thế, không thích đi chậm chạp, không thích dùng nạng đấy, giống như mọi người là ở cái tầm tuổi đấy thường là sẽ bị như thế, hay là cứ phải chữ những cái thuốc mà gọi là sao ta, để phòng bị đột quỵ đúng bất không? ngờ, Ăn cung gì đấy đúng không? đúng rồi. Đó, những cái đấy, và mẹ em không muốn là phải có những cái đấy, phòng những cái đấy, hay là để tích trữ những cái đấy. Đó, thì mẹ em không, cái mà em thấy lớn nhất là mẹ em luôn là người mà giữ gìn hình ảnh của mình. Đó. Cho nên em cũng một phần là em bị lây mẹ em ở cái điểm đấy. Bị hay là được? Được lây. Được lây. Ok. Được lây ở cái điểm đấy. Tại sao mà thời điểm mà 10 năm trước Hằng lựa chọn để cho mẹ dùng TR90 mà phải đến 10 năm sau Hằng mới bước vào TR90 thì nó có cái lý do gì hay không? Dạ có anh. Nó có một vài cái lý do để em bắt đầu chương trình TR90. Khi mà mẹ em là người mà đã minh chứng về cái sản phẩm đấy, cái về sức khỏe của mẹ em thay đổi, rồi là vóc dáng đến bây giờ mẹ em vẫn giữ cái vóc dáng như vậy, vẫn size S và M như thế. Thì là em thì cái thời điểm mẹ em dùng là em mới có 25 tuổi. Thì bây giờ đã là 15 và em 35 tuổi rồi. Thì cái cảm nhận rõ nhất từ cái tuổi 20 anh mà sang cái tuổi 30 ấy, thì nó gọi là nó dễ cảm nhận lắm. Tự dưng là mình cảm thấy là mình ngồi mình gội đầu ấy là mình cảm thấy nó đau lưng. Mình cảm thấy đau lưng, bảo ôi trời ơi, tại sao mình mới có 20 mấy 30 mà mình đã đau lưng thế này. Đó là một cái biểu hiện của cái sự lão hóa. Và em thì vốn là chuyên gia skincare, nhưng mà để là hiểu được hết và cũng như là có một làn da đẹp thì đến 70% nó đến từ bên trong, tức là nó đến từ sức khỏe của mình ấy. Và em muốn được là mình đã có cái 30% đấy rồi thì là mình muốn là phải có cái 70% kia nữa. Và khi mà em trải nghiệm cái bộ TR90 thì em cảm giác là từng cái lỗ chân lông của mình ấy nó thay đổi. Cảm nhận rất rõ. Da mình, khi mà mọi người nói với mình là da đã đẹp lắm rồi, nhưng mà khi dùng cái bộ TR90 ấy, thì cảm giác là da của mình nó được nâng hạng lên. Thì cái đấy là cái mà em phải là phải dùng TR90 để cho mình thay đổi một cách hoàn toàn từ sức khỏe bên trong lẫn là cái sắc diện bên ngoài của mình. Và tiếp nữa là em cũng là người mà cũng rất là dreamer, rất là mộng mơ. Và khi mà mình nhìn những cái cô người mẫu nóng bỏng mình rất là thích. Có cô đi trên sàn catwalk ấy, vèo qua ấy, mình rất là thích cái hình ảnh đấy. Và mình muốn là mình cũng phải có cái body như thế kia, mình phải có cái rãnh như thế, đường cong như thế. Và đây là một cái cơ hội của mình ấy, bởi vì là mình cũng có tập luyện, cũng có yoga và rất thích cái thời điểm tập yoga, cảm giác như là mình đi chân mình không chạm đất đấy anh. Nhưng cũng chưa thể cho mình được cái là rãnh, đường cong và là cái rãnh một như mình muốn. Và khi mà mình cũng một thời gian là mình tập aerobic, rất là tập trong một thời gian ngắn nhưng mà cũng rất là mệt đấy anh, tập aerobic ấy, thì cũng thực sự là chưa cho mình cái mà body như mình mong muốn. Mà mình thực sự là mình phải muốn là cháy cái cô người mẫu đi trên sàn ấy, thì mình tại sao một lần mình không sao quyết định là mình hãy đẹp một lần trong đời đi. Mình hãy sao quyết định là, mà thậm chí là em dùng cái bộ đấy là trước Tết, và đến bây giờ sau Tết em mới cảm nhận rõ rệt là cơ thể của em nó vẫn như cái thời điểm mà em mới dùng xong, không có gì thay đổi. Và em được bonus thêm một cái là mình cảm giác là mình rất khỏe. Anh xã của em là người cũng rất là khỏe khoắn, nhưng một năm anh cũng ốm vài lần đấy, cũng bị Covid 2 lần trong năm nay, rồi là cũng bị sổ xịt, sổ mũi các thứ cả. Nhưng mà bản thân em là em cảm thấy là em không bị như vậy. Và khi mà cái đợt vừa rồi là em cũng có bị sốt virus, nhưng mà một lần thôi, chết một ngày thôi, bị đúng một ngày. Và hôm trước đo là 38 độ hơn, nhưng hôm sau đã về là chưa đến 37 độ rồi. Tại sao nó có thể nhanh được như thế? Và cái thời điểm mà trước Tết ấy, em đang nghĩ là nếu mà mình ốm như này có khi là mình phải ở Hà Nội ăn Tết, mình không được về quê ăn Tết. Trước Tết có mấy hôm 26, 27 gì đấy anh, thì em nghĩ là em sẽ phải là như vậy rồi, nhưng mà em lại ốm lại rất là nhanh, cũng chỉ trong một ngày thôi, để tất cả những cái tình trạng ốm sụt xịt các thứ, sổ mũi, cảm lạnh nó diễn ra trong vòng đúng một ngày. Và hôm sau lại là dưới 37 độ. Em rất là bất ngờ với tình trạng sức khỏe của em như vậy, mà em cảm giác là mình cũng có ốm, mình vẫn có ốm, mình không thể tránh khỏi, nhưng mà mình hồi phục rất nhanh. Và cái tần suất mà mình bị ốm ấy rất là ít so với những người mà xung quanh mình. Đó, thì đấy là cái mà em cảm nhận thực sự.
Thì như vừa rồi chúng ta cũng nghe Hằng chia sẻ là Hằng là người rất là dreamer, rất là người mộng mơ, đúng không? Muốn giống như những cái cô người mẫu ở trên Đi sàn cắt cơ tóc. bắp, đúng không ạ? Đúng. Thế nhưng mà các anh chị có thấy có cái điểm gì thấy chưa được không ạ? Đó là cái bộ áo khoác ở ngoài nó che hết rồi, đúng không ạ? Thế có lẽ là mời bạn ấy mình sẽ sâu ra một chút. Trời hôm nay thì cũng đỡ lạnh hơn rồi. Nếu mà được thì có thể nhờ bạn bỏ cái áo khoác bên ngoài ra cho mọi người cùng xem, đúng không ạ? Thế em xin phép anh Cường, Ok. xin phép các anh chị khán giả. Chúng ta phải coi như là cảm ơn bạn ấy vì là bạn đã cho chúng ta xem được cái gọi là phần chuyển đổi, cái thay đổi của bạn ấy. Vâng, đấy. Đây là sau TR90. Vậy thì trước TR90 thì nó là như thế nào? Chắc chắn là với một chuyên gia skincare thì nó không thể là như người bình thường được, đúng không ạ? Nó không thể là ngấn này ngấn kia, không phải thế kia. Chắc chắn là nó cũng vẫn rất là đẹp. Nhưng mà để có được như bây giờ hay không thì Hằng có thể chia sẻ thêm một chút xíu nữa. Đấy là cái rõ nhất khi mà em gọi là bị sao nhỉ, mình phải gọi là chân phải về mặt đất, chạm đất luôn ấy. Thì trước đấy là vì vốn dĩ em cũng là người mà chăm sóc sức khỏe rồi. Đó, cũng là người chăm sóc sức khỏe bởi vì là cũng được đào tạo, cũng được dùng sản phẩm tốt, cũng được chăm sóc rất nhiều để có được cái body cũng như là cái làn da được như vậy. Thì mình đã cảm thấy là khá là ok rồi, và khi mà mọi người ấy, nhìn vào ấy, thì mọi người sẽ có cái đánh giá là tại sao lại người đẹp như thế này rồi, da cũng đẹp như thế này rồi mà vẫn còn mong chờ một cái cơ thể, một cái body như thế nào nữa. Thì thực sự khi mà em đi kiểm tra ở bệnh viện Lão Khoa ấy, thì em mới ngã ngửa ra cái chỉ số của mình. Nó không như mình nghĩ và nó không như những lời khen. Cho nên em bảo là ôi trời ơi, các anh chị đừng làm em bị ngộ nhận, đừng khen em nữa, bởi vì đây nó là chứng thực cho là cái kết quả, cái cơ thể của em đây này, là lúc đấy là em bị chớm, bị là cái máu của em ấy chớm, bị đường hơi nhiều, lượng đường hơi nhiều rồi, qua cái mức mà an toàn rồi, nó đã đi về lên trên rồi. Nên là lúc đấy là em mới nhìn về cái chỉ số và em giật mình, tại sao một cái người mà khá là chăm sóc như mình lại có thể bị như vậy rồi. Thì em cũng nghĩ là có thể là em cũng chăm sóc, nhưng mà cái việc mà mình bị lão hóa nó nhiều hơn bởi vì do cơ địa thôi, và do cái bộ gen của mình thôi, thì là mình bị lão hóa nó nhanh hơn, hoặc là những cái bị tác động ở bên ngoài ở hàng ngày ấy, những cái điều kiện môi trường, thời tiết, cái điều kiện sinh hoạt của mình ấy, nó làm cho mình ấy, chỉ số của mình nó xấu đến mức như vậy. Và khi mà cái chỉ số như vậy thì em thấy đến rất nhiều là do là cái mỡ của em. Cái mỡ mà lúc đấy là em cũng không phải là người béo, nên là lúc đấy là em mới chỉ có khoảng 48 kg thôi, hơn 48 kg một chút, 48 cân rưỡi. Thì nó đến là mỡ nhiều tập trung ở vùng bụng. Rõ ràng bụng vẫn là size S và M nhá, nhưng mà M thì nhiều hơn, nhưng mà lại là tập trung mỡ nhiều ở vùng bụng. Cho nên khi mà em dùng xong cái bộ TR90 đấy thì là riêng cái vùng bụng nó đã giảm đến 2 kg mỡ rồi. Trời ơi, tại sao mình nghĩ là bụng của mình lại chứa chấp được 2 kg mỡ ở đây thế này. Thực sự là mình đi từ cái bất ngờ nọ sang cái bất ngờ kia. Khi mà mình dùng xong cái bộ TR90 đấy thì là giảm được cái lượng mỡ. Anh không thể hình dung được là anh mà đi mua 2 cân thịt mỡ ở ngoài chợ bán ấy, thịt lợn ấy, thì nó kinh khủng như nào đâu mà nó đặt vào bụng mình. Trời ơi, lúc đấy là em khi mà được giải thoát 2 kg mỡ ấy, thì mình cảm thấy là cảm giác wow ấy, vui sướng. Và lúc đấy là bắt đầu là em mặc vừa lại được những cái size S trước đó. Và cái bộ này cũng đang mặc là size S này. Size S này, nhưng mình mặc không có cảm giác là nó bị căng đâu. Trước đây mình mặc size S nhá, nhưng nó vẫn bị căng. S thì có vừa nhưng mà cảm giác là nó vừa khít luôn ấy, còn bây giờ là nó hơi thùng một chút. Nó vừa khít, nó hơi thùng chứ nó không vừa khít như trước nữa, nó không bị căng như trước nữa. Bây giờ toàn bộ những cái đồ size S của em là em bỏ ra em mặc. Không mặc size M nữa. Khi nào mình thích một cách cảm giác là thoải mái, rộng thùng thình thì mình mặc M thôi. Chứ còn bây giờ là của em toàn bộ là size S hết cả. Cái lúc mà em mới dùng đến tháng thứ 2 thôi ấy, là cái vòng eo của em ấy, nó vùng bụng của em, bụng rốn này, chính xác là vòng rốn này, nó đã giảm được 7 cm. Lúc đấy em đo là cái vùng rốn này là 77 thì phải. Và sau đấy nó còn là 70. Và eo ở trên này, tức là cảm giác eo ở trên này của mình đã rất là nhỏ rồi, thời sinh viên của em thôi mà eo của em đã là 66, tức là sinh viên mới ra trường nhá. Hồi đấy là mình vẫn gọi là đói đấy, và cũng không thực sự là có mỡ màng gì đâu, mà lúc đấy cũng chỉ là eo là 66 thôi.
66 là với nhiều người khác hay bản thân em cũng cảm thấy là quá đỗi tự hào rồi. Ừ. Cái vòng eo ở trên này, ở chỗ chân ngực ấy, vòng eo là 66. Nhưng mà khi mà em dùng xong thì em lại một sự bất ngờ tiếp, đó là eo còn có 64,5. Oh my god, nó còn giảm hơn cả cái lúc mà em eo nhất nữa. Eo nhất. Cái thời đấy thì em không nghĩ là em có thể giảm được đến mức độ như vậy. Khi mà mọi người nhìn vào, mọi người sẽ không cảm nhận rõ như em đâu, vì em là người mà trải qua, sống cùng với nó 3 tháng và chính mình là người đo cái chỉ số, và mình bảo là không biết là mình có giảm được nữa không ấy, thôi thì cứ đo vào đây thôi, thì cũng giữ thế này cũng là may rồi, chỉ cần nó cảm thấy là sức khỏe nó tốt và giảm được một chút mỡ thôi là ok. Nhưng em không ngờ là nó giảm được đến mức độ là 2 kg mỡ vùng bụng, 2,5 phân, 2,5 cm vòng eo, và 7 cm vòng rốn. Thật sự là em bất ngờ luôn. Bản thân em là người rất bất ngờ về cái tình hình mà là các cái chỉ số đo của em như thế. Em cũng hiểu một điều rất là rõ là để có một làn da đẹp ấy thì nó không nhanh được, và nó là phải là liên tục, nó phải là một cái sự dài chăm sóc từ trước đó, chứ không phải là đùng một cái có ngay. Cho nên cái việc là để chuyển hóa một cơ thể hiện tại của mình, cái sức khỏe hiện tại của mình thì nó không thể nhanh được. Và với em là 3 tháng là con số đã là rất là nhanh để có được cái sức khỏe như hiện tại của em, và em cũng đã rất là ưng rồi. Thì trong cái quá trình mà mình sử dụng TR90 ấy, với em thì em thấy không có gì là khó khăn cả. Không biết là với các anh chị khác thì sao, nhưng mà với em thì em không có cảm thấy cái điều gì khó khăn cả, và thậm chí là em còn thích cái cảm giác của TR90. Bởi vì cái thời điểm trước khi em dùng ấy thì là em nhớ là cứ đến 3-4 giờ chiều em rất thèm ăn bánh ngọt, hoặc là một cốc chè, thậm chí là em có thể ăn được 2 cốc chè. Đó thì mình cũng không chú ý lắm. Nhưng mà khi mà em dùng TR90 xong rồi thì là tự dưng là em lại không thèm chè nữa, cũng không thèm bánh ngọt nữa. Và nếu mà có ăn thì mình chỉ ăn một chút để cho nó đỡ thèm thôi, chứ thực sự là mình không cần ấy, mình không cần ăn nhiều đến vậy. Và cảm giác là nó tự điều tiết, nó tự điều chỉnh cho mình ấy, nó cho mình biết là có nên ăn nhiều hay không, ăn thì tốt hay không ăn thì tốt. Cảm giác tự mình được reset về cái đấy, mình không phải nghĩ, mình không phải dùng lý trí là không được ăn, ăn sẽ béo, ăn sẽ xấu, mà là tự động trong cơ thể mình ấy. Em không biết nó làm thế nào đó, nó reset những cái gì trong cơ thể em thì em không biết. Đấy, nhưng mà đến cái giờ đấy thì em lại không giống như trước nữa, mà em lại là ok, ăn một chút gì đấy, có thể là ăn một cốc sữa chua không đường, có thể là uống một cốc sữa tươi, hoặc là một chút hoa quả ít ngọt gì đó, cũng có thể là một miếng bánh ngọt nhưng mà nó không nhiều. Có một cái điểm mà em rất thích ở trong cái chương trình TR90 này ấy, là tạo dựng cho mình một thói quen ăn uống khoa học. Cái thói quen này ấy là không phải là em hay là những cái anh chị mà chuyên gia tư vấn nói là nó tốt đâu, mà cái này là nó là theo nghiên cứu khoa học. Mà khi mà em cũng là một người mà nghiên cứu, cho nên là em biết được là đấy là những cái mà khoa học phải như vậy. Tại sao ví dụ như với những người mà người bạn của mình hay là những người trong gia đình của mình á, đang ăn uống một cái chế độ mà như trước đây mình dùng TR90 tức ăn uống một cách bình thường ấy, thì là họ sẽ cảm thấy là tại sao ăn cái này lại hơi khó một chút. Nhưng mà em nói là chính vì là mình cảm thấy khó cho nên là cái hiện tại của mình, cái vóc dáng của mình nó mới như vậy. Đó. Nhưng mà đây là chế độ ăn uống khoa học đó, thì tức là nó là đương nhiên nó là phải như vậy, nó là khoa học cho nên nó là phải là như vậy thì mình mới có một cái body đẹp được. Tức là trước đây mình được biết đến một cái chế độ không tốt thì là cơ thể mình nó thành như thế này, thành bánh mì, nhưng bây giờ mình biết đến một chế độ khoa học thì là cơ thể của mình nó thành như đường cong chữ S, thì nó mới là đúng. Thì với một góc độ một người về nghiên cứu như em về da, cũng như là sau đấy là em nghiên cứu rất là kỹ về chương trình TR90 này, thì em cảm nhận được là nó là những cái mà reset lại cho mình ấy, tạo cho mình một cái thói quen tốt, những cái thói quen ăn uống về khoa học. Thì từ đấy khi mà mình điều chỉnh được đúng như vậy rồi thì sau đấy cứ thế mà đi thôi. Khi lúc này ví dụ bữa ăn này mình đi ăn tiệc chẳng hạn, hoặc là mình đi ăn đám cưới, hoặc là ngồi vui với bạn bè, thì mình không phải là một sinh vật lạ, mình không phải là người không ăn ở trong đó. Này tao đang ăn chế độ này mất bao tiền nhá, thì tao không ăn nữa đâu. Thì không phải như vậy, mình vẫn có thể enjoy với bạn được, nhưng mình biết là cái lượng này là bao nhiêu là đủ, cái lượng này đến cái mức độ nào là đủ, mình ăn để mình có thể là mình tiếp chuyện được ấy, mình góp vui được, và mình vẫn ăn bình thường. Nhưng mình biết sau đấy tối về mình sẽ cần giảm cái gì, mình sẽ cần ăn thêm cái gì. Ví dụ như là ở đấy không có nhiều rau củ quả, hay là ở đấy có nhiều tinh bột rồi thì mình sẽ cắt giảm đi, và mình sẽ ăn tăng cái lượng protein lên.
tăng những cái đồ mà hấp, đồ luộc lên. Thì cái đấy là cái mà em cảm thấy là mình quá đã ấy, khi mình biết được những cái bí mật đấy mà thậm chí là mọi người có thể biết nhưng mọi người cũng không thể là làm theo được, bởi vì mọi người không được reset đúng để mình bắt đầu một cái trạng thái mới. Đó, thì cái đấy là cái mà em cảm thấy lãi nhất. Trước đây thì em rất tự tin được là mình khi da mình gặp một cái vấn đề gì đấy thì mình biết được là da của mình tại sao gặp vấn đề này và muốn xử lý vấn đề này thì là cần điều chỉnh cái gì. Thì bây giờ mình lại sau khi dùng cái bộ TR90 cảm giác mình cũng là chuyên gia của mình luôn. Mình cũng có thể biết được là bây giờ mình đang ở cái mức độ cân nặng này và mình đang ở cái mức sức khỏe như này, và trong ngày mình đã ăn thừa cái lượng này rồi thì mình cần điều chỉnh như thế nào để mình lại có một body được khỏe khoắn. Thì bonus thêm một cái đó nữa. Ngoài ăn uống ra thì nó còn một cái vấn đề rất quan trọng là tập luyện anh ạ. Em được nghe anh Cường cũng như là các chuyên gia chia sẻ thì là ăn uống, tập luyện, ăn uống là chiếm đến 70%, còn tập luyện là 30%. Nhưng cái tập luyện đấy thì em cảm thấy nó cũng rất là nhẹ nhàng thôi. Vì trước đây thì trong mùa dịch thì nhà nhà đều tập gym, ai nấy cũng tập workout 5 phút, 10 phút, 15 phút thì mình cảm thấy cái điều đấy nó rất là bình thường. Và trước đây để có một cái body như trước đây của em chưa được như bây giờ thì em cũng đã phải tập yoga, em cũng đã phải tập aerobic, cũng phải có rồi, tức là mình phải trả giá cho cái việc đó là như vậy rồi. Thì bây giờ tập với TR90 thì cảm giác nó nhàn hơn. Thì mỗi ngày theo khuyến cáo thì mình chỉ cần một tuần mình tập 3 lần và mỗi lần 30 phút thôi. Nhưng nếu như các anh chị tập được hàng ngày thì lại tốt hơn, đúng không anh? Thì em thì ít nhất là tối thiểu là một tuần em cũng tập 3 lần. 3 lần trong, và em tập tại nhà thôi. Em không có đến gym. Bởi vì nhiều lúc là mình chủ động về thời gian tập của mình ấy, nên là em cảm thấy cái đấy nó khỏe. Thì cái đấy là cái mà tập luyện ấy, mình không cảm thấy bị áp lực. Và khi mà em tập với em cảm giác nó không bị nặng như ngày xưa. Tức là trước đây mình tập mình cảm thấy rất là mệt ấy. Nhưng bây giờ mình không biết là cái nguồn năng lượng hay là cái sức khỏe của mình ở đâu đây. Không phải mình nói quá, mà là mình cảm thấy là mình không bị đau cơ, mình không bị mỏi, và mình được hồi phục rất là nhanh sức khỏe của mình sau khi mình tập các bó cơ xong. Từ đầu đến giờ thì Hằng đã nói là ăn uống này, xong là đến tập luyện này. Vậy nó còn cái gì nữa? Còn một cái mà quan trọng, thậm chí là quyết định cả hai cái vừa rồi anh nói, đấy là cái dùng thực phẩm bổ sung TR90. Nó gồm một combo uống trong 90 ngày. Cái đấy là cái mà nó quyết định trước đây của em và bây giờ của em. Cụ thể nó là như thế nào? Cụ thể là gì? Trước đây mình cũng vẫn cái chế độ, thậm chí là mình có thể khắt khe hơn được, tập mà nhiều hơn được, gồng nhiều hơn được so với là trong cái quá trình em tập luyện. Nhưng mà cái hiệu quả mang lại nó không bằng, mà thậm chí lúc đấy mình còn trẻ hơn bây giờ. Đối với em thì nó là một thứ mà nó quyết định là tại sao mình vẫn cái lượng ăn như thế, mình vẫn có thể ăn healthy được, mình vẫn có thể tập luyện được, nhưng mà mình không được chuyển đổi. Nhưng khi mình dùng cái bộ này thì với cái công nghệ của cái bộ TR90 này thì làm cho mình được chuyển đổi, và cơ thể của mình được chuyển đổi, trong gia đình của mình những người sử dụng cũng được chuyển đổi. Thì em thấy là nếu như mà mình cũng tập luyện như trước, mình cũng ăn uống như trước, mình làm mọi thứ thậm chí là kham khổ hơn, nhưng cũng không thể có được cái body này, không thể có được cái sức khỏe như mẹ em tập dây vun vút được. Mà nó phải là cái quyết định là phải dùng cái bộ TR90 đấy cơ, thì nó mới là quyết định được. Cái bộ mà TR90 đấy nó chính xác nó nhắm đến cái điểm mà với em nhá, thì em cảm nhận rất rõ là nó có thể giảm được cái sự thèm ăn cho em, và nó giúp mình tăng được cái lượng cơ, bởi vì em là người thiếu cơ, và giảm được cái lượng mỡ mà không cần thiết trong cơ thể của mình đi. Thì ba cái đấy thôi là ba cái mà nó hạ gục em rồi. Cái mà gọi là linh hồn ấy, trong cái chương trình này nó chính là cái bộ TR90. Thì là ví dụ như anh nói là khách hàng hay là những cái người mà quan tâm và muốn được giảm mỡ, muốn được tăng cơ, muốn được trẻ trung ấy, thì là dùng TR90 đó là đã là một quyết định vô cùng sáng suốt rồi. Và cái mà đối với em ấy nó quyết định đến 70-80%, đó chính là cái người coach cho mình. Cái này là cái mà quyết định, kể cả trong cái ngành về chăm sóc da của em thế thôi. Nó có 3 cái góc tam giác. Thì cái đầu tiên đấy là cái mình có thực sự mong muốn là mình được trẻ trung không, mình có thực sự mong muốn là mình được chuyển đổi vóc dáng không. Thì ở đây với em là mình có thực sự mình mong muốn có một làn da đẹp không. Tất cả những người mà có mong muốn đấy, ok, tích một góc tam giác xong. Cái tiếp theo đấy là có người đồng hành cùng không, tức là có cái người chuyên gia và họ có cái tầm nhìn không, để họ tư vấn cho mình một cái sản phẩm tốt, một cái
chế độ tốt để mình có thể chuyển đổi được hay không. Và tiếp nữa là cái này cũng quyết định bởi cái người chuyên gia đấy thôi, đó là chính là sản phẩm sử dụng. Thì ok, anh Cường mới nói ở góc độ là đã quyết định sử dụng bộ TR90 và chọn nó là một phương pháp, đó là rất sáng suốt rồi. Nhưng cái mà Hằng vừa nói ở đây là quyết định 70%, đó chính là người đồng hành. Đặc biệt là trong bất kỳ một cái gì em nghĩ cũng vậy thôi, trong da của em hay trong là chương trình là chuyển đổi vóc dáng, kiểm soát cân nặng cũng vậy thôi, đều là cần đến người chuyên gia. Khi mà các anh chị sẽ đọc những cái review bên ngoài, sẽ tìm hiểu những thông tin bên ngoài, sẽ thấy là có những người dùng không có hiệu quả và cũng có người dùng có hiệu quả. Vậy thì đến từ đâu? Đó chính là đến từ cái người coach cho mình. Thì trong cái bộ này mình có 90 ngày mà, thì 90 ngày mình đều phải tuân thủ. Mình không đến mức là tuyệt đối quá, không hoàn hảo quá thôi, nhưng mà mình phải hết sức để mình tuân thủ cái bộ này, để nó giống như là một cái gốc cho mình ấy, để sau đấy mình có thể tạo được một cái đường đi đúng ấy, một cái lối ăn, một cái lối sống khoa học đúng ấy, cách ăn uống, cách tập luyện đúng ấy. Thì 90 ngày này hết sức tuân thủ. Thì để mà bạn có thể tuân thủ được ấy thì cần có người coach. Có những lúc mà mình có thể là quên uống thì mình làm thế nào bây giờ, chết rồi, lẽ ra phải uống sáng, bây giờ là trưa rồi, không biết là như nào, thì hãy hỏi coaching của bạn. Tiếp theo là ví dụ ăn này hơi điên tiệc lại trong quá trình 90 ngày lại hơi quá một chút, thì bây giờ làm nào, thì lại tiếp tục hỏi coach của bạn lên điều chỉnh như thế nào trong quá trình ăn, rồi tập trung những cái gì đó. Mình không thể là mất vui được, nhưng mà mình vẫn phải enjoy, nhưng mà mình vẫn phải tuân thủ, thì nó có thể linh hoạt như thế nào. Rồi là tập luyện như thế nào. Có những người tập luyện lại sai kỹ thuật, hoặc có những người lại không đúng thời gian, hoặc như thế nào đấy, thì mình cần phải có những người đồng hành với mình. Và với Hằng trong skincare thì Hằng cảm nhận rất rõ là với một sản phẩm rất tốt đi chăng nữa, rất đắt tiền đi chăng nữa, anh chị phải đầu tư rất nhiều, nhưng nếu như không có cái người mà đồng hành với mình ấy, thì chắc chắn là mình sẽ không được hiệu quả như mong muốn đâu, và mình chỉ có mất tiền đó. Thì như này là với em, cái mà quyết định đến 70%, 80% thì nó chính là cái người coach cho mình. Tất cả những cái điểm mà những khách mời trước của anh Cường nói thì là em cũng đều có rồi, nhưng mà em cảm thấy một cái điểm mà khác hơn nữa, mà em rất thích hơn nữa, đó chính là cái hình thể của mình, cái body shaping của mình ấy. Là khi mà trước đây thì em không có cái thói quen là hay ngắm nhìn mình trong gương nút đâu đó. Bây giờ mình thay đồ, hoặc là thậm chí là mình trong phòng tắm ấy anh, thì mình hoàn toàn là mình muốn ngắm cái body của mình. Thậm chí là sau khi là mình ở bên cạnh bạn đời của mình nữa, và mình cũng thực sự mình muốn ngắm cái hình thể đấy của mình, và mình cũng muốn là cái người bạn đời đấy ngắm cái hình thể đấy của mình, thì đấy là một cái sự tự hào của em. Khi mà mình có thể ngắm mình rất là lâu trong gương, và mình thích cái hình ảnh đấy, mình thích cái hình thể đấy của mình, và mình yêu mình hơn trước đây là em chỉ ngắm da mặt của mình thôi, bởi vì là ok mình có làn da mình đã rất là thích rồi, nhưng bây giờ là mình có thể ngắm từ đầu đến chân không bỏ sót cái gì. Nếu để nói một câu về TR90, thì Hằng sẽ nói câu gì về TR90? Ngày xưa tự nhiên anh Cường nói thì em nghĩ đến một cái từ mà từ thời sinh viên đến giờ bọn em rất hay dùng, đấy là cái từ awesome ấy. Cái từ đấy là cái từ không biết là có thể gọi là vi diệu được hay không, hay là amazing ấy. Tức là mình rất ngạc nhiên ấy. Amazing, good job. Amazing ấy. Tức là mình cảm thấy nó rất là bất ngờ ấy. Nó rất là bất ngờ là mình có thể đẹp được đến như vậy. Mình đã cũng là gì cũng được gì đấy, nhưng mà mình lại có thể chuyển đổi được tiếp hơn nữa, và mình khám phá cơ thể mình ý, có thể được hơn nữa. Mình khám phá mỗi ngày, mình cảm nhận mỗi ngày, và mình yêu mình thích ngắm mình hơn mỗi ngày. Thì cái đấy là cái mà em sẽ dùng cái từ là it's awesome. Khi mà anh xem hoạt hình ý, bất kỳ cái gì mà các cái bạn các cái loại thú ấy, mà nó cảm thấy rất thích thú với cái điều đấy, nó là thích thú ấy, nó còn trên cả amazing, awesome đó, nghe cái từ đấy awesome. Ok, câu cuối cùng, một câu nho nhỏ về phía góc độ của Hằng đi, về phía chuyên môn của Hằng. Đó là Hằng từ trước đến giờ làn da đã đẹp như thế này, hay là từ khi trở thành chuyên gia nó mới được đẹp như thế này? Từ trước đến giờ em chưa bao giờ có một làn da như bây giờ luôn. Đặc biệt là cách đây 10 năm, thậm chí là em còn cảm thấy là tự ti về khuôn mặt của mình cơ, tự ti về làn da của mình cơ. Mình không hiểu sao là da của mình lại xấu xí như thế, và mình lảng tránh
lảng tránh sếp, lảng tránh đi tiếp khách ở công ty, rồi là thậm chí là đến lớp học thêm ấy thì còn hết giờ là đi về ngay, chứ không ở lại lan man nói chuyện, cũng không là giao tiếp nhiều. Cái thời điểm đấy của em là như vậy. Và khi mà em được biết cũng như là yêu thích về cái lĩnh vực mà chăm sóc da rồi ấy, thì bắt đầu da của em được cải thiện dần. Mình được dùng những sản phẩm tốt, mình được biết những kiến thức đúng thì da của mình đã được cải thiện. Nhưng khi mà em dùng cái bộ TR90 ấy, thì em vừa chia sẻ là cảm giác da của em được nâng tầm, được nâng tầm lên một làn da. Nó vẫn là mình, vẫn là da của mình nhưng mà một làn da mới. Và em cảm giác được là mình dùng cái bộ TR90 ấy, cảm giác mình cảm nhận được cái lỗ chân lông của mình nó đang thở luôn đấy. Và nó trước đây thì mình cũng dùng là làn da như em bé là da đẹp, nhưng mà thực sự khi mà dùng bộ TR90 ấy, mình sờ cái làn da của mình và thực sự mình cảm thấy là đây như là đúng là má của em bé rồi. Nghe bạn ấy kể mà tôi muốn thực hiện cái chương trình đấy ngay bây giờ quá. Đấy, nhưng mà chúng ta sẽ để lại vào một dịp khác. Và chắc chắn là tôi cũng muốn là Hằng chia sẻ cái hình ảnh của mình trước khi mình trở thành chuyên gia skincare và sau khi trở thành chuyên gia thì Hằng có sẵn lòng không? Em rất sẵn lòng anh Cường. Đấy là vế đầu tiên. Còn vế thứ hai là em không có nhiều những hình ảnh xấu nhất của em để em chia sẻ, mà chỉ gọi là hơi hơn một tí thôi, bởi vì không ai chụp lại hay là lưu giữ những hình ảnh xấu của mình cả. Mà thời điểm đấy thì là em cũng chưa có ý thức về công việc đâu. Thế thì là nó cũng hơi xấu một tí thôi, cũng chưa thực sự là xấu nhất đâu, nhưng mà cũng sẽ hy sinh để anh Cường cũng như là các anh chị là khách mời của anh Cường cũng là người theo dõi, để biết được là trước đây Hằng làn da của Hằng như thế nào, và bây giờ thì Hằng đã chuyển đổi như thế nào. Em chào anh Cường và chào các anh chị khán giả. Và em cũng rất là vui, niềm vinh dự của em khi hôm nay được là khách mời trong chương trình của anh Cường Cốt TR90. Thì hy vọng rằng những cái chia sẻ rất là chân thực của em, từ cái câu chuyện của mẹ em hay là của em, cũng sẽ giúp được cho các anh chị trong cái việc là mình ra quyết định cũng như là mình chuyển đổi cái vóc dáng của mình. Và chắc chắn rồi, cái buổi tới theo sự đặt hàng của anh Cường cho các khán giả của Cường Cốt TR90 thì em sẽ cũng lại hết mình để chia sẻ cho các anh chị, để mình cũng có thể là mình chuyển đổi vóc dáng rồi thì bây giờ mình chuyển đổi làn da nữa, để mình gọi là perfect, mình hoàn toàn từ trong ra ngoài để mình được đẹp. Thì cảm ơn các anh chị đã nghe cái phần chia sẻ của em. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị. Cảm ơn Hằng. Chào.